Chào các bạn. Hôm nay mình giới thiệu đến các bạn một cái mạch chỉnh độ rộng xung và tần số dùng ICLM324 để chế máy hàng tích thường thành máy hàng tích xung. Rất là đơn giản, và những người thợ hàng không chuyên nghiệp nhắc tay hàng không quen thì hàng vẫn rất đẹp, và cấu tạo nó cũng rất là đơn giản. Chỉ cần cấp nguồn 12V vào riêng và đấu vào máy hàng tích xung bằng một dây mát và một dây của biến trở chỉnh dòng mà mình cắt ở bên phía chiều cấp nguồn dương 5V vào, là nó sẽ thay thế cái điện áp 5V từ trong cái máy đưa ra, và cái điện áp này nó sẽ đóng ngắt và theo tần số mình đã điều chỉnh và độ rộng mình được điều chỉnh được, và có thể chỉnh được cái mức nền để cho nó lúc tích thì nó sẽ tắt luôn, hoặc là nó tích thì nó hơi mờ mờ. Thì mình giới thiệu cho đến đây để cho các anh em có thể chế tạo và sử dụng rất là dễ dàng. Cái mạch rất là đơn giản đây. Đây là cái nguồn 12V cấp vào và một cái mạch khuếch đại lập để chia điện áp ra trung điểm, 100 kg chia điện áp ra trung điểm, và một cái bộ mạch này để tạo cái dao động. Tạo dao động thì ra dao động hình tam giác, và có biến trở này là chỉnh tần số. Tam giác thì nó dùng một cái mạch là so sánh để cắt cái mức chỗ nào dương thì nó sẽ đỉnh dương của tam giác thì đầu ra nó sẽ tắt, và ở dưới đáy tam giác thì đầu ra nó sẽ cao, và như vậy nó sẽ cho ra độ rộng xung theo ý của chúng ta. Và đây là một con biến trở để chỉnh cái mức áp nền. Ở đây mình cần phải ghi áp 5V để nó phù hợp với điện trở ở biến áp chỉnh dòng cho máy hàng tích. Đấy, và đầu ra nó mình dùng một con transistor NPN để cấp điện ra. Đấy, mạch rất là đơn giản, và PCB của nó đây mình đã làm và chạy ok, và 3D của nó. Đấy. Rồi, thế là xong một video này, và chúc các bạn mà đam mê chế tạo trong cái lĩnh vực về tự động mình chế được thành công một cái sản phẩm cho riêng mình, thấy rất là hay. Và chào các bạn nhé.